Huyệt cách du BL17. Vị trí huyệt cách du BL17 nằm ngang bức bờ dưới mỏm gai T7, tức khe T7, T8, trên đường nửa bả, tuyến 1,5 thốn tính từ đốc mạch. Cách lấy huyệt: xác định vị trí của T7. Cách 1. Qua mỏm gai C7. Mỏm gai C7 thường nhô cao nhất, dễ sờ thấy. Khi cử động cổ, C7 vẫn di động nhưng kém rõ hơn C6 trở lên. Các mỏm gai đốt sống ngực phía dưới hầu như không di động. Mấu gai của T7 là mấu gai thứ 7 bên dưới C7. Cách 2. Qua bả vai. Người bệnh đứng hoặc ngồi thẳng, hai tay buông thõng tự nhiên. Mép trên của góc trong xương bả vai tương ứng mỏm gai T2. T7 nằm dưới T2 5 đốt sống. Góc dưới xương bả vai tương ứng mỏm gai T7. Xác định đường bả, đường nửa bả. Theo quy ước, khoảng cách từ đường giữa lưng, đốc mạch đến bờ trong xương bả vai là 3 thốn. Đường bả chạy song song với đốc mạch, đi qua bờ trong xương bả vai, cách đốc mạch 3 thốn. Đường nửa bả cũng chạy song song với đốc mạch, nằm ở nửa khoảng cách này, tương ứng 1,5 thốn tính từ đốc mạch. Xác định huyệt: từ khe T7, T8, bờ dưới mỏm gai T7, xác định đường ngang tham chiếu. Điểm giao với đường nửa bả là vị trí huyệt cách du BL17. Neo điểm: cùng mức với chí dương GV9 tại khe T7, T8 trên đốc mạch. Trên đường nửa bả cách du BL17. Trên đường bả cách quan BL46. Cùng trên đường nửa bả với cách du BL17. Đốc du BL16 cao hơn một khe T6, T7. Can du BL18 thấp hơn hai khe T9, T10. Tác dụng và chức năng chính: hoạt huyết hóa ứ, hỗ trợ cải thiện tuần hoàn khí huyết toàn thân, giúp giảm đau do ứ trệ, mỏi cơ và cảm giác nặng nề kéo dài. Lương huyết, thanh nhiệt huyết phận, góp phần làm mát huyết, hỗ trợ giảm các tình trạng xuất huyết, sốt không ra mồ hôi và viêm do nhiệt trong huyết. Chỉ huyết, hỗ trợ cầm các chứng xuất huyết như chảy máu cam, ho ra máu, dong huyết và các rối loạn chảy máu do huyết nhiệt hoặc huyết không quy kinh. Hòa trung giáng nghịch khí vị, giúp điều hòa khí vùng hoành cách mô và thượng vị, hỗ trợ giảm nức cụt, buồn nôn, trào ngược và đầy tức vùng dạ dày. Bổ huyết, ích khí, hỗ trợ cải thiện tình trạng suy nhược, thiếu máu, mệt mỏi, da khô và các biểu hiện do khí huyết hư. Thư cân, giảm đau vùng lưng, ngực, góp phần giảm đau cơ, đau liên sườn và căng cứng vùng cột sống ngực do ứ trệ khí huyết.